sure if you know this, but when we first met, I got so nervous, I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now till my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Daughter is what our future holds. I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go. And I won't go down the aisle. She looks so beautiful. Em thì muốn lấy chồng thì bảo anh qua nói bên nhà, trước là khi mong mai bà môi sang ngỏ ý thư bên mẹ cha và chầu cao mang qua giảm ngó. Đừng ngại chi anh cứ yên lòng, đợi ngày nào em muốn lấy chồng sẽ bao trước cho anh được biết, lo bà môi ông mai lại ngay bỏ chầu cao xin cưới em về. Em ơi, nếu em bên cạnh anh luôn, chúng ta như cặp uyên ương hát vang trên đồi yêu thương. Anh ơi, thế gian đâu còn ai hơn, chúng ta xinh đẹp vô ngần cầu, trông yêu đâu kén sang giàu. Của hồi môn em cũng không thèm, cũng chẳng kén muôn đằng hồ đuôi, đi một bước xe hơi liền chân mà cầu sao hai đứa vui hòa.
dặn hờ em khi muốn lấy chồng thì bảo anh qua nói bên nhà trước là khi mong mai bà môi sang ngõ ý thưa bên mẹ cha và châu cao mang qua giảm ngõ. Đừng ngại chi anh cứ yên lòng, đời ngày nào em muốn lấy chồng sẽ bao trước cho anh được biết, lo bà mối ông mai lại ngay bỏ châu cầu xin cưới em về. Em ơi, nếu em bên cạnh anh luôn, chúng ta như cặp uyên ương hát vang trên đồi yêu thương. Anh ơi, thế gian đâu còn ai hơn, chúng ta xinh đẹp vô ngần cầu trông yêu đâu kém sang giàu. Của hồi môn em cũng không thèm, cũng chẳng khen muôn đằng hồ đôi, đi một bước xe hơi liền chân mà cầu sao hai đứa vui hòa. Cũng chẳng khen muôn đằng hồ đôi, đi một bước xe hơi liền chân mà cầu sao hai đứa vui hòa. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta trong tình đôi, ngón dấu yêu dệt tiếng thơ êm đềm, ngón tay vẽ tình yêu mình. Ôi ngón nào xinh xinh, ai vừa đeo nhẫn kia sẽ kết tình đôi nữ thắm tơ mùa xuân ấm nồng. Đời ta giờ đây như bài ca rộn ràng ngàn lời tình yêu nồng say đang chờ ai. Còn những cưới thì theo để làm cưới ha. Từng ngón tay đan vào ngón tay, những ngón tay yêu thương không rời xa, những ngón tay dệt giấc mơ cho đời, ngón tay vẽ trời tươi hơn. Mười ngón tay ươm tình đắm say, ngón trước tiên em trao cho tình nhân, ngón tiếp theo là ngón tay mơ mộng, ngón tay vẽ hồng giấc mơ. Mười ngón tay tô hồng nét môi, ngón kế bên ru ta. Hôm nay tại ngày lễ hội cháu hai cháu một hai ba mời hai cháu đi đầu chào tất cả ông bà để thứ nhất một hai ba okay.
bạn đi cắt cô cắt cô nhanh lên nha. Bên cạnh trái của bạn cũng tiếp theo thì ngồi đó gần điểm đến đi ha, cô dừng ba đi, thôi cô dừng ba phải đi đi. Tiếp theo thì cô tám. Cho mẹ anh như là đi nha. Đi về uống đi nha. Đi dâu quá. Không là đi lì xì quá thì ra uống tiếp theo thì mẹ quá hay là dù có uống nhưng mà đến đâu để mời. Cái con góc này cho tôi là cái gì? Khi nào vui như khi ta có nhau, tình xanh màu cho ta quên bao nỗi đau. Buồn chi ngày chi em ơi xin hãy vui, lại đây gần bên nhau đôi ta sánh vai. Anh làm kia nắng hồng, em là hương gió thơm. Đôi mình quên tháng ngày, cho tình dâng ngất ngây. Nhịp bước và hãy tấp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu đậm sâu. Nhịp bước và hãy tấp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Khi nào vui như khi ta có nhau, tình xanh mà cho ta quên bao nỗi đau. Buồn chi ngày chi em ơi xin hãy vui, lại đây gần bên nhau đôi ta sánh vai. Anh làm kia
nắng hồng. Em là hương gió thương, đôi mình quên tháng ngày, cho tình dâng ngất ngây. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu đậm sâu. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu. Anh làm tia nắng hồng, em là hương gió thơm, đôi mình quên tháng ngày, cho tình dâng ngất ngây. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu đậm sâu. Nhịp bước và hãy thắp lên tình nồng, nào ta cùng vui cùng trao nhau những yêu thương nồng say. Nhịp bước và hãy hát ca rộn ràng, nào ta cùng vui cùng trao nhau trái tim yêu dài lâu.
tròn dịu mát, sát soi cho nguyên ước ban đầu. Nhân duyên từ muôn kiếp tới hôm nay ta vẫn gặp ta, bên nhau từ vô thủy đến vô chung vẫn có chung mình. Sợi tơ hồng chỉ thắm nối tình em và anh, cùng chia sẻ ngọt vui nắng mưa không phải nhòa. Giống cho trời có phong ba, gió đập cành chanh, gió đập cành chanh, bạn bè vui lễ cưới kết anh cùng nàng. Gió đánh cành vàng, gió đập cành vàng, tơ hồng sao khéo núng duyên nàng gặp anh. Gió đánh cành chanh, gió đánh cành chanh, gió đập cành chanh, gió đập cành thỏa lòng em mong ước lấy anh làm chồng. Gió đánh cành hồng, gió đập cành hồng, anh mừng vui duyên mới làm chồng của em. Ơ tình tan tan tình tình tan, mười ba năm mười đang còn mang không bao giờ rời nhau, như đôi loan phượng đời đời ở bên nhau. Gió đánh cành chanh, gió đập cành chanh, bạn bè vui lễ cưới kết anh cùng nàng. Gió đánh cành vàng, gió đập cành vàng, tơ hồng sao khéo nối duyên nàng gặp anh. Gió đánh cành chanh, gió đánh cành chanh, gió đập cành chanh, gió đập cành chanh, bạn bè vui lễ cưới kết anh cùng nàng. Gió đánh cành vàng, gió đập cành vàng, tơ hồng sao khéo nối duyên nàng gặp anh. Gió đánh cành chanh, gió đánh cành chanh, gió đập cành chanh, gió đập cành chanh, thỏa lòng em mong ước lấy anh làm chồng. Gió đánh cành hồng, gió đập cành hồng, anh mừng vui duyên mới làm chồng của em. Ơ tình tan tan tình tình tan, mười ba ơ
cành chanh. Bao nhiêu mới cho là nồng nàn? Anh nói đi anh. Em nói đi em. Chuyện tình ta sang người. Em hỏi anh yêu bao nhiêu mới đẹp lòng quyến luyến. Anh hỏi em yêu bao nhiêu mới nên tình kỳ nguyên. Anh nói đi anh. Em nói đi em. Chỉ một giây ngọt ngào. Xây dài cơ. Anh và em ta thương nhau vì như là biết lớn. Anh và em ta thương nhau thiết tha tựa màu trời. Anh nói đi anh. Em nói đi em. Chuyện tình ta tuyệt vời. Vòng tay hiền hòa, nụ cười say đắm như du hồn em.
màu vàng đắm say. Người yêu của em không cần giàu sang, người yêu của em đừng đắng đàng hoàng, người yêu của em yêu chỉ mình em, không bay bướm lả lơi, không như áng chiều trôi, lời chót nơi đầu môi. Anh ở đâu em tìm chàng xa trong đám đông những người thật thà. Anh người em mến thương, anh là ngôi thần tượng, trọn đời em chỉ yêu anh mà thôi, hoàng tử của em. Đáng yêu tình nhịp
ra bước chân. Em tung tăng hát ca trên con phố này, để một người ngồi mãi thẫn thờ và ngày ngày đợi chờ bóng em đi qua. Mới có hôm nào em còn nơi đây, thế nhưng bây giờ em đã xa rồi. Để tôi một mình mãi ngồi nơi đây chờ bóng ai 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 ai. Mắt này ơi xin đừng đi nhé em, mắt này ơi xin đừng xa cách tôi. Dù cho ngày tháng có đi qua, có những phong ba, tôi vẫn ngồi mãi nơi đây. Mắt này ơi xin đừng đi cha cha. Lời nói đầu tiên tôi xin phép được thay mặt cho nhà hát Minh Hải cũng như thay lời cho chủ nhân của cánh tình phòng xin gửi đến quý thân tộc hai họ, quý ông bà cô bác, anh chị em bà hữu gần xa cùng toàn thể các bạn nam thanh nữ tú lời chúc sức khỏe, lời chào mừng trân trọng và nồng nhiệt nhất. Dạ kính thưa quý vị, được sự thống nhất của gia đình nhà hàng chúng tôi rất vui và lấy làm vinh dự được đại diện tổ chức nghi thức lễ cưới cho đôi bạn trẻ Thanh Trang Chánh Duyên cùng Lý Bạch. Sự hiện diện đông đủ quý vị là lời chúc phúc chân thành nhất dành cho tân lang và tân gia nhân của chúng ta. Vâng, và sau đây không gì bằng khi mà tất cả chúng ta hãy vang lên một tràng vỗ tay thật nồng nhiệt thay cho tiếng pháo cưới tưng bừng rộn rã để đón chào tân lương Thanh Trang tân lang Lý Bạch. Vâng, xin mời đôi gia đình. Sau một thời gian quen biết yêu thương nhau và tìm hiểu nhau, Thanh Trang và Lý Bạch cảm thấy bắt đầu ý hợp, hai con tên cha tuổi cũng nhận đồng, sau không thể tách rời nhau. Qua chương trình của gia đình, được sự thống nhất của hai người, sự cho phép của đồng hôn nhân, Thanh Trang và Lý Bạch cùng đồng tay nhau đi đến tổ đình của tình yêu để xây dựng các bình bộ lâu đài hạnh phúc. Và dạ kính thưa quý vị, chúng ta ai cũng biết rằng trên đường vợ gắn chồng có con cái là trách nhiệm bổn phận, cũng là niềm hạnh phúc lớn lao của các đấng sanh thành. Hạnh phúc thay cho cha mẹ của rể hiền châu thảo, đó là hạnh phúc ngọt ngào nhất mà cuộc sống đã ban tặng cho con người có được từ kết quả yêu thương. Vâng, với sự trân trọng đó, tôi xin phép được giới thiệu gia đình hai họ. Xin trân trọng giới thiệu Phật kính mời họ nhà gái là ông Vinh Hoàng Vân và bà Lê Tuyết Hạnh là song thân của tân lương, xin trân trọng kính mời. Hai họ nhà trai là ông Lý Thành Hải và bà Nguyễn Phương Lan là song thân của tân lương, xin trân trọng kính mời. Quý vị đứng trước mặt quý vị hiện giờ đây là một bức tranh đại gia đình thật tuyệt vời và tốt vị, và lời nói đầu tiên của hai gia đình thông gia và đô viên hưng là xin gửi đến các bậc trưởng bối cao niên, quý vị và các quan viên hai họ lời chúc mẹ, lời chào trân trọng và nồng nhiệt nhất. Xin kính chào tất cả quý vị. Thưa quý vị, như thầy Thọ đã đưa tin cách đây mấy hôm mà quý vị đây này, hôm nay là ngày gia đình có bà Thường Phạm Văn tổ chức tiệc chiêu đại mừng hạnh phúc cho hai con. Được sự hiện diện đầy đủ quý thân tộc hai họ, quý vị bác khách và toàn thể bạn bè thanh niên nam nữ dành thời gian quý báu không ngại đường xa xa xôi đến đây để tham dự buổi tiệc và chứng kiến ngày thành lập gia tộc của Thanh Trang và Lý Bằng, đồng thời cũng là ngày làm tròn nhiệm vụ trọng trách thiêng liêng của các bậc làm cha làm mẹ. Đáp lại những tấm lòng ưu ái mà quý vị dành cho,
Ban Lan Ban Lư hướng về căn phòng của chủ quan khách tiến hành hai lần cúi đầu chào đáp tạ. Đối với chú ý, lần cúi đầu thứ nhất cúi đầu, lần cúi đầu thứ hai cúi đầu. Phần để chúc cho Tân Lan Lý Bằng cùng cố Ban Trang trọn đời bên nhau, chúc cho hai họ bình đến từ đấy tất cả thân gia một nhà. Một lần nữa xin mời quý vị và các bạn mình hãy chúc mừng bằng một tràng vỗ tay thật lớn thật dài để chúc mừng cho hai gia đình và đôi thi hương. Xin cảm ơn những tràng vỗ tay chúc mừng quý vị. Và chúng ta chương trình là xin mời quý vị cùng chứng kiến đôi chúng ta mở rượu hồng để chính thức khai vị cho tiệc vui ngày hôm nay. Những dòng rượu đang chảy được diễn như nước và mật ngọt, tố điểm hạnh phúc may sao. Thưa quý vị, nước biển mênh mông không đóng đầy tình mẹ, mây trời đồng lòng đâu phụ kính công cha, tạo tầng sở thôn mẹ nuôi con không lớn, mang cả tấm tấn gầy cha che chở đời con. Vâng, cô cháu cứ để chúng ta có được ngày vui hạnh phúc như hôm nay cũng nhờ cảm ơn sinh thành dưỡng dục của cha mẹ. Đành đã đại công ơn đó, Tân Lan Tân Nương chăm rượu mời cha mẹ nhân ngày vui trọng đại nhất của cuộc đời mình. Có được tràng lễ hiền và chúc mừng cho gia đình của bà Lý Thanh Hải thì có được nàng Châu Thảo, chúc cho đôi duyên đến trăm năm tình viên mãn. Tất cả quý vị và các bạn hãy nâng ly cùng gia đình và cùng xin chúc mừng bằng một tiếng vô thật lớn để tạo một sinh khí thật vui tươi ngày cưới của Lý Bằng và Thanh Trang. Nào xin mời quý vị, một hai ba, vâng xin cảm ơn quý vị. Diệu tâm nào nào ta cũng say, một ly nữa chúng ta sống cuộc đời vẫn bên nhau khi cao vời trầu. Vâng xin chúc mừng hai gia đình, xin cảm ơn hai gia đình và mời hai gia đình về an toàn. Mời tất cả quý vị và các bạn mình hãy hướng về sân khấu để chứng kiến và chiêm ngưỡng một hình ảnh đẹp, một hình ảnh thật hạnh phúc, thật dễ thương. Đó là hình ảnh của ông ta uống rượu chào ôn. Và tiếp theo chương trình là xin mời quý vị cùng chứng kiến đôi chúng ta lần đầu tiên khi ngọc sẽ cùi cùng nhau bằng nghi thức cắt bánh cưới. Chào kính thưa quý vị, hôm nay là ngày cưới của Thanh Trang và Lý Bằng. Gia đình và đôi viên đang rất hân hạnh vinh dự được sự hiện diện đầy đủ của quý tăng tộc hai họ. Quý vị quan khách đã dành thời gian quý báu để chúc mừng ngày vui dự buổi tiệc cùng gia đình. Vâng, sự hiện diện của quý vị đó là niềm vinh hạnh rất lớn với gia đình và làm tăng thêm phần long trọng của tiệc.
gia đình con bên đây không biết nói chuyện hơn. Tôi xin phép được thay lời cho gia đình xin cảm ơn, ghi nhận những tấm lòng ưu ái mà quý vị đã dành cho buổi tiệc chiêu đãi hôm nay. Và xin chúc quý vị trong cuộc sống luôn luôn hạnh phúc, thành đạt trên mọi lĩnh vực. Sau cùng là những buổi tiệc thật đậm đà tình cảm cùng gia đình chúng tôi tại nhà khách Minh Hải. Chương trình Nghĩa Tức Lệ kết thúc tại đây. Chúc quý vị một buổi tiệc thật ngon miệng. Xin cảm ơn. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày phải uống cho thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, đám cưới nhà bên rước dâu rộn ràng. Nhìn ông Tư ông cười rất tươi, hôm nay là ngày cưới vợ cho thằng Sáu. Kìa cô dâu dịu dàng lại nến na, cô bác đều khen chúc nhau ly rượu mừng. Bà ba khoe có được chàng rể ngoan, bà với ông Tư giờ chính thức được làm xuôi rồi đó. Chúc mừng cô dâu mới, vô trăm phần trăm ta chúc mừng chú rể ngoan. Cầu cho hạnh phúc ấm no, chung sức chung lòng đường đến tương lai. Một hai ba vô, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn gái, ta vô càng ly chúc mừng cho đàn trai. Cầu cho hai họ sống vui, cháu con đầy đàn làng quê thêm rộn ràng. Ngày hôm nay số mình thiệt là vui, ông Tư quá vui nên uống rất nhiệt tình. Còn bà ba chơi thiệt là hết ga, lâu lâu có một ngày uống cho nó thiệt đã. Tình quê hương đúng thiệt là dễ thương, đám cưới nhà quê xứng danh miệt vườn. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình cũng thiệt là linh đình. Lòng nôn nao nhất định tới năm sau, đám cưới tụi mình. Thank you.
xin giữ giấc mơ trong niềm hạnh phúc đôi mình. Đừng gây bao đau xót đắng cay theo dòng thời gian mộng ước. Yêu anh giữ mãi tình yêu thương hôm nay để cho đời nhiều thắm tươi. Yêu anh mãi yêu anh luôn để đôi uyên ương mãi không rời nhau. Cho em luôn say đắm trong chén nồng, dẫu sẽ phải dây che trong đớn đau. Cho em xin hơi thở nhau, ôm em trong đôi cánh tay, cho em luôn mãi sống đắm say. Này anh yêu, xin giữ giấc mơ trong niềm hạnh phúc đôi mình. Đừng gây bao đau xót đắng cay theo dòng thời gian mộng ước. Yêu anh giữ mãi tình yêu thương hôm nay để cho đời nhiều thắm tươi. Yêu anh mãi yêu anh luôn để đôi uyên ương mãi không rời nhau. Cho em luôn say đắm trong chén nồng, dẫu sẽ phải dây che trong đớn đau. Cho em xin hơi thở nhau, ôm em trong đôi cánh tay, cho em luôn mãi sống đắm say. Cho đời nhiều thắm tươi. Yêu anh mãi yêu anh luôn để đôi uyên ương mãi không rời nhau. Cho em luôn say đắm trong chén nồng, dẫu sẽ phải dây che trong đớn đau. Cho em xin hơi thở nhau, ôm em trong đôi cánh tay, cho em luôn mãi sống đắm say. Cho em xin hơi thở nhau, em trong đôi cánh tay, đôi ta luôn mãi sống với nhau. Bước quay về yêu nhau yêu đi em, cho đời vang lên tiếng cười. Hãy mang yêu thương chôn vùi đi nỗi đau buồn và cho nhau một tình yêu mới. Yêu nhau đi em, quên ngày tháng đang dần trôi. Vui lên đi em, tìm đường đó ta thành đôi. Yêu nhau đi em, xin đừng đắn đo bờ môi. Dù ngàn lần đời này anh chỉ muốn yêu mình em. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu mà yêu nhau thật nhiều em nhé. Cho tình yêu bước quay về, yêu nhau yêu đi em, cho đời vang lên tiếng cười. Hãy mang yêu thương chôn vùi đi nỗi đau buồn
và cho nhau một tình yêu mới. Yêu nhau đi em, quên ngày tháng đang dần trôi. Vui lên đi em, tìm đường đó ta thành đôi. Yêu nhau đi em, xin đừng đắn đo bờ môi. Dù ngàn lần đời này anh chỉ muốn yêu mình em. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Hãy yêu nhau đi khi mùa xuân bước quay về. Tay em trong tay anh cho tình yêu luôn nắm nồng. Hãy trao cho nhau trao nụ hôn phút ban đầu và yêu nhau thật nhiều em nhé. Đầu năm mưa lắm xôn xao nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tấm đầu ngọ lời làm nên giờ anh ngỡ. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, cầm tay anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác bao lớn sang hèn thế nào. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật không quá trời. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên tình sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cử đầu năm lá cưới cuối năm thêm người. Đầu năm hoa lá rôn rào nợ như đón chào, nhờ anh tiên đoán năm nay duyên nợ thế nào. Vẫn nghèo chẳng dám ước ao, chỉ cần tình nghĩa với nhau. Nếu ai tâm đầu ngọ lời làm nên giờ anh ngỡ. 12 con giáp em đây cầm tình quý mùi, thôi, em cầm không tay gì? Anh đón năm nay duyên lành đến rồi. Thế không? Gặp chồng hiền đức dễ thương, tuổi này thì số lắm con. Muốn cho vuông tròn thì anh môi giới môi mai đưa đường. Người ơi, quê quán nơi nào giàu nghèo, tuổi tác nè bao lớn sang hèn thế nào anh. Anh ta khoảng chừng 30 mấy, quen lắm nhìn xem em biết ngay. Chẳng ai xa lạ, người ấy chính là anh đây. Tài năng tiên đoán như anh thật khôn khôn quá trời hả. Tình duyên đưa tới em ơi, duyên định sẵn rồi. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cứ cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cứ cuối năm thêm người. Giàu thì ngày cưới sẽ vui, nghèo thì đại khái thế thôi. Thế gian ai cười đầu năm lỡ cưới cuối năm thêm người. Chúc mừng hạnh phúc, mong lứa đôi sống
bước rất tuyệt vời, mừng đôi uyên ương đang bước trên con đường mới. Từ nay trong tim đã có nhau, trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tắt biển đông cũng cạn, hòa chung câu ca xây đắm giai điệu hạnh phúc. Chào cô dâu xinh bên chú rể anh tài, cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu thủy chung suốt đời. Chúc mừng hạnh phúc nào nâng ly chúc mừng lứa đôi. Chúc mừng hạnh phúc nào nâng ly chúc mừng lứa đôi. La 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 la
tiếp đèn giàn hoa. Phải chăng ngày cưới cô gái nhà bên? Ngoài sân rền vang tiếng pháo, người đi đều khoe sắc áo đến chung niềm vui. Đám cưới người ta sao thật là vui, kìa xem chàng trai đi đón nàng dâu. Bông hoa từ tay chú rể choàng lên người cô dâu mới làm lễ tơ hồng. Bao giờ đến ta kết hôn? Sao anh chưa lo dạm hỏi? Em đồng ý chưa? Đồng ý rồi. Hỡi em về dò ý mẹ cha, rồi anh đem chầu cau mai mối. Từ trước ngày vui thấy lòng nôn nao, mình ba ngày nữa hỏi cưới làm chung. Mình không cần lo cưới lớn, chỉ trao lời nhau tuyên bố cùng kết duyên đời. Trong tháng và
trong năm 2018 để tổ chức lại những diễn viên cho con của chúng tôi. Đó là lý do của cái tổ chức hôm nay. Để đi vào nội dung lễ thì thứ nhất đó, thì là lễ ông bà đó là quá cố. Thứ hai đó là làm lễ ông bà hiện tại. Sau đó là tặng quà, gọi là cái ủng hộ con. Sau cùng đó là cảm tạ rồi đó là do giao lại cái phần đó. Trước hết, chúng ta cùng nhau thắp lên nén hương lòng, kính nhớ tổ tiên. Khôn ngoan nhờ ấm cha ông, làm nên phải đói tổ tông phụng thờ. Đạo làm con chớ hứng hờ, phải đem hiếu kính mà thờ từ nghiêm. Xin thắp lên một nén hương trầm, một nén hương trầm, hương trầm bay. Mà hiện tại của hai bên cũng như quý khách. Mời quý dâu đưa luôn. Cô Tư, bác Tư, rồi mấy bác ơi, nhìn mấy con ơi, cô ơi. Báo là đây là ông Hoa, đây là bác Tư. Là
mừng vui chúc đôi uyên ương khát khao tình thương bước lên thiên đường, bước lên thiên đường trần gian ước mơ. Mừng hạnh phúc cho hai con tim đắm say cuộc đời, mừng hạnh phúc trăm năm đón hai trái tim tuyệt vời. Nào cạn ly chúc đôi tân lang do những kết thêm tình thân, cùng cạn ly chúc đôi uyên ương khát khao tình thương bước lên thiên đường. Do nhà trai liên châu hôm nay thì đoàn nhà trai thì có đại diện của bà có các cô bác như sau. Khoan chị ơi, với anh hết rồi áo tím áo xanh, bây giờ em đã có anh là chồng. Lấy nhau từ thuở tay không, tình nghèo trên sông bồng bềnh gieo neo, quý dâu đã không quản ngại hai cháu mà trăm năm hạnh phúc, gia đình luôn ghi nhận và biết ơn. Trong quá trình tổ chức thì không tránh khỏi sự sơ sức, xin đó là dì Bảy cũng như các chế
các em cũng như các cháu thông cảm. Có vấn đề gì là học sinh tập nhiều gái là qua một cái giây phút mà tốt lành nhất, đẹp đẽ nhất, chu đáo nhất, ý nghĩa nhất là giờ điều này là cháu gia thì mọi nhà chơi tôi rất vinh dự đến đây được sự tiếp xúc nồng hậu ân cần chu đáo của nhà gái và buổi lễ diễn ra nói chung là chặt chẽ, ý nghĩa và tốt đẹp. Thì gia đình nhà trai chúng tôi thật sự là vui mừng, quan linh và xin giáo dặn những cái tốt lành đó không quên gửi lời cảm ơn tới thân tộc của bác có mặt của nhà gái hôm nay. Và nhà trai chúng tôi cũng xin chúc cho thân tộc nhà gái có mặt sống được vạn sự như ý, luôn luôn vui khỏe, vẻ đẹp, hạnh phúc và thành đạt. Sau đây thì do thời gian cũng có hạn, rồi có sự bàn bạc thống nhất mời nhà gái tranh thủ để bước qua năm đến gia đình nhà trai ăn mặc cái ngày hay họ một nhà cái ngày đẹp trời trang về cho hai gia đình chúng ta và đến một lần nữa anh cháu còn cái gì cũng bị nữa đi. Nhìn xem anh ơi, ngoài kia đám cưới thật vui, bao trái
rào rực tình yêu đôi lứa, tiếng hát ca vang lừng chào mừng ngày vui duyên mới. Ông ta sẽ chị hồng đôi lứa thắt chặt tình duyên. Tình chồng